On y va? Oui. Ready to go? Bon, alors on va voir en pratique sur un mannequin. Je vais vous parler de la démonstration clinique. Vậy chúng ta sẽ thực hiện trên mannequin, chúng ta sẽ thực hiện về các cái phương thức trên lâm sàng rồi. Comment faire les techniques de drainage des voies aériennes supérieures Đấy, làm sao để dẫn lưu cái đầu ở đường hô hấp trên nhé. et le drainage bronchique. Và cái dẫn lưu từ cái phế quản. Alors, déjà quand on prend en charge un enfant, il faut, Chăm sóc một đứa trẻ, on va faire un examen clinique chúng ta sẽ phải thăm khám trước mặt. où on déshabille pour toujours avoir le Chúng ta cởi thorax áo ra để nhìn rõ cái lồng ngực của bệnh nhân. et bien sûr le visage. Và Donc tự nhiên là mặt của đứa trẻ. torse nu, Vậy. hein, le nourrisson. D'accord? Quelles sont les pathologies qu'on va voir? La bronchiolite, Chúng ta sẽ xem những bệnh lý gì nào. Đầu tiên là viêm tiểu phế quản này. principalement, hein, Luôn luôn là thế vì đa số trẻ mắc sẽ ou mắc. l'encombrement bronchique. Hein. Hoặc là sự ứ đọng của vùng phế quản. Alors, quand vous faites un examen clinique, il faut tout regarder et tout écouter. Chúng ta phải làm trên lâm sàng, chúng ta sẽ nghe, chúng ta sẽ quan sát toàn bộ, chúng ta nghe Et toucher. và chạm. Alors, quand on a un enfant comme ça, on commence par le haut. Khi chúng ta mua đứa trẻ thì chúng ta sẽ bắt đầu từ phía trên cao ạ. On va palper ici la fontanelle Chúng ta sẽ thăm khám cái thóp, cái trán ấy. pour savoir s'il y a une déhiscence et il peut y avoir une déshydratation. Đấy, nếu mà nó không nó lõi, chúng ta là trẻ đang mất nước. Puis on descend, on regarde le visage. Sau đó Alors, chúng ta đi xuống dưới, chúng ta sẽ nhìn cái mặt của trẻ ạ. qu'est-ce qu'il y a sur un visage? Eh Chúng ta bien, nhìn thấy cái gì nhỉ? il peut y avoir déjà les lèvres avec des cyanoses. Une Khi cyanose. có thể nhìn thấy môi trẻ với tím. Mais également, au niveau du nez, il peut y avoir l'écartement des ailes du Phập nez. phồng ấy. Et là, s'il y a écartement, c'est une détresse respiratoire. Nếu mà nó phập phồng thế thì chúng ta nghĩ là trẻ đang bị suy hô hấp. On peut avoir également Và môi tím như des thế. petits points rouges sur le visage. Chúng ta có thể nhìn thấy những chấm đỏ trên mặt. On appelle ça du purpura petechialis. Ça vous parle? Oui, Du purpura petechialis. petechialis. Petechialis, c'est-à-dire ce sont des petites pétéchies de rouge, des petites taches rouges qui Ta sont có sur thể le làm visage. lên pupure comme je peux Alors, c'est J'ai surtout, compris. oui, Oui, mais pétéchie, pétéchialis, c'est le pétéchie. Comment Mais ça tout à l'heure aussi avec votre collègue qui a traduit, c'était compliqué. Alors, j'insiste pas, c'est pas grave, ça pas de, hein. Donc, mais c'est ce syndrome de stress. c'est lorsque l'enfant pleure, il fait monter ses pressions et par osmolarité, il y a des petites taches rouges qui apparaissent, mais c'est pas du tout grave, ça disparaît très vite derrière. Tức là bác đang nói có những cái chấm đỏ ở trên mặt của trẻ khi mà trẻ bị suy hô hấp và bị phân tím. Phân tím có thể là thế. Hmm. Bon. Nhưng mà nó sẽ quay thôi nếu mà trẻ qua cái, tức là nó cũng không quan trọng lắm. On va regarder également s'il y a des sécrétions qui s'écoulent du nez. Chúng ta xem mà lại có những cái dịch tiết đi ra từ mũi của trẻ không. Bien. Alors après, on va descendre et on va regarder le thorax et l'abdomen. Chúng ta sẽ quan sát cái ngực và cái bụng của trẻ. Il faut toujours aller regarder s'il n'y a pas d'hématome. Chúng ta sẽ xem là có những cái xuất huyết không, có những xuất huyết ở trên thành ngực hay không. C'est possible, hein? Beaucoup d'enfants peuvent avoir des hématomes parce que quand on les manipule, quelquefois, il peut y avoir un peu des chocs. Đấy. Khi mà chúng ta kiểu như là thực hành trên trẻ ấy, tức là chúng ta làm những cái gọi là tiến hành với trẻ trên đó thì có thể trẻ có những cái thâm tím ở trên lồng ngực ấy, vì chúng ta mạnh bạo quá kiểu như. Il faut aller vérifier s'il n'y a pas des chirurgies de l'abdomen. Chúng ta sẽ xem cái bụng trẻ có những cái phẫu thuật liên quan ổ bụng hay không. Et vous allez vérifier si les côtes sont suffisamment solides et s'il n'y a pas de fracture de côte. Chúng ta sẽ xem cái xương sườn liệu nó không bị gãy hay không. Alors comment vous faites? Ben, vous placez simplement la main sur le Đặt tay như thorax thế này ạ. Đó. et vous laissez l'enfant respirer tout seul. Và để cho trẻ nó tự hô hấp theo cái nhịp của cháu. S'il y a une fracture de côte, Nếu chúng ta thấy là có gãy xương sườn, nếu mà có gãy xương sườn vous allez le sentir. thì bạn có thể cảm nhận Il y a được. ce qu'on appelle un ressaut. Oso. Un ressaut. C'est un tout petit
mouvement de la fracture de côte qui claque à chaque inspiration. Đấy, chúng ta sẽ cảm nhận được cái xương sườn, bởi vì khi mà cái xương sườn nó gãy thì nó sẽ nhô lên một cái thể hít vào ấy, đấy, nó sẽ chạm vào tay của chúng ta. Voilà, donc c'est pour ça qu'il faut toujours bien regarder l'intégrité de la peau et du grille thoracique parce qu'on va exercer des pressions. Chúng ta sẽ phải xem cái nhịp thở của trẻ và chúng ta sẽ tác động theo cái nhịp thở của trẻ với cái tay của chúng ta. Donc, faut être prudent. Vì hết sức là cẩn thận. Alors, dans l'examen clinique, on va également regarder au niveau des membres supérieurs et inférieurs s'il n'y a pas des problèmes, mais c'est très très rare. Ce qui va nous importer, c'est au niveau du thorax de regarder s'il n'y a pas des signes de détresse respiratoire. Đấy, chúng ta sẽ vùng cổ sang một dấu hiệu của suy hô hấp, trẻ sẽ co kéo các cơ vùng cổ này. Alors ici, au niveau du cou, il peut y avoir la contraction des sternocleidomastoïdes. Đó, cỡ gần trũng đấy ạ. Chúng ta sẽ thấy là có cái cơ gần trũng đấy. C'est l'enfant qui tire, des signes de tirage. Đó, thì sẽ biểu hiện như thế, khó thở như thế. Mais chez les enfants, ils ont des plis cutanés qui cachent quelquefois les muscles. Nhưng mà ở trẻ thì ở người lớn thì thế, nhưng mà trẻ có những cái nếp gấp nó sẽ che đi những cái vùng cơ đấy. Ví dụ trẻ này nó sẽ che đi, kiểu như có những cái nếp gấp. Alors après, on va aller regarder les espaces intercostaux s'il y a un tirage intercostal. Chúng ta sẽ xem các cái cơ, các cái khoảng giữa các xương sườn ấy, xem cái vùng này nó có co thắt. C'est-à-dire que dès que l'enfant inspire, c'est inspirer, il va creuser ces espaces intercostaux. Khi mà trẻ hít vào ấy thì nó sẽ các cái giữa các khoảng xương sườn thì nó sẽ hõm lại. On a également un tirage au niveau du rebord costal inférieur. Et ici, comme ça. Chúng ta sẽ xem có sự co kéo của cái phần phía dưới của cái xương sườn cuối cùng ấy. On a également au niveau de l'appendice xiphoïde, juste là. Regardez, lui sur le mannequin, il y a un petit trou là. Đấy, dưới ở mặt cạnh chúng ta sẽ thấy một cái hõm này này. C'est une petite déhiscence de l'appendice xiphoïde. Un petit creux là. Alors c'est pas ce qu'on appelle un pectus excavatum, c'est beaucoup plus petit. Mais lorsque l'enfant force et tire, ça va beaucoup se creuser comme ça. Bình thường thì nó sẽ có một cái hõm như này, nhưng khi trẻ có thở thì nó sẽ hõm xuống rất nhiều. D'accord. On a également ce qu'on appelle le balancement thoraco-abdominal. Alors, vous savez, hier matin, je vous ai montré le balancement. C'est lorsque l'enfant force en inspirant, il va y avoir un abdomen gonflé et un effondrement du thorax. Comme ça va faire. À l'inspiration. À l'inspiration. À l'inspiration, c'est il y a un effondrement du thorax. Comme ça. À l'inspiration. Et l'abdomen, protrusion de l'abdomen. Hít vào của trẻ thì cái này nó sẽ đi xuống, hoặc một đi xuống như cái bụng đi là cái trẻ hay thở bụng mà. Et c'est toujours quand l'enfant cherche à faire rentrer de l'air. Ouais, đấy là cách của trẻ tìm cách để đưa không khí vào. Et c'est là, vous savez, à partir de ces signes que je viens de vous montrer, que l'obstacle, l'œdème, est au niveau des voies aériennes supérieures. L'œdème, l'inflammation. Hein? C'est très encombré et il y a beaucoup d'œdème. Et on voit comme ça, on observe comme ça. Donc ça vous parle pas? L'œdème, c'est l'inflammation. Oui, dans le bois. Dans les fosses nasales. Ouais. Ce qui fait que l'air passe plus. Vous voyez? Donc l'enfant, il force pour inspirer. Tức là trong dấu hiệu như thế, tức là cái đường thở của trẻ đang bị nề do viêm rồi. Et il peut basculer en insuffisance respiratoire. D'accord? Alors, on a également ce qu'on appelle le gênement expiratoire. C'est le... Et ça,
Đấy, On va l'entendre à l'oreille. đấy, cái tiếng đấy chúng ta nghe thấy được. Et c'est une dyspnée expiratoire. Và có một cái khó thở thì thở ra. Voilà. Il peut aussi avoir un stridor. Cái stridor đấy. Il peut avoir un wheezing laryngé. Và wheezing thì wheezing là đường phế quản trên, đường hô hấp trên ấy. Pas hier après-midi, quand est-ce qu'on a été à l'hôpital? Avant-hier après-midi, on a un enfant. Trước ngày hôm qua, tức là tại bệnh viện ấy. Il y avait un enfant qui avait un sifflement laryngé là. Đấy, đang nghe được tiếng thở rít ở cái vùng hầu họng. Donc, il est très important d'observer donc comment est l'enfant et comment il respire. Alors, on va regarder sa fréquence respiratoire. Quan sát cái nhịp thở của trẻ. Alors, c'est pas la peine de compter combien il y en a, mais quand il respire très vite, si ça dépasse 60 respirations par minute, c'est qu'il est en détresse respiratoire. C'est trop rapide. Khi mà trẻ hít thở quá nhanh ấy, trên 60 nhịp trên một phút ấy, thì như thế là quá nhanh và như thế là trẻ đang rất là khó thở và có thể dẫn đến suy hấp thụ. Lors de votre examen, vous allez aussi regarder la saturation. Alors avec un oxymètre. Non, mais il n'y en a pas là, on n'a pas trouvé. Thank you. Donc vous mettez le capteur pas sur ces doigts-là parce que l'enfant bouge trop. La plupart du temps au niveau du pied, ici. Ou bien à l'oreille. Et là aussi l'enfant. Donc lorsque on a la saturation, on va savoir s'il y a indication ou non d'oxygénothérapie. Dans l'examen clinique également, on va aller ausculter. Alors, un enfant, le mieux dans l'auscultation, c'est que ça soit dans les bras de la maman. Allez, where's the mommy? It's not crying. Okay, good. Bon, alors, il faut toujours ausculter sans le body, et vous allez écouter les deux bases pulmonaires, donc les deux lobes inférieurs. Toujours de manière comparative. Le tour. Après, vous allez écouter les deux lobes supérieurs. Après, le lobe moyen à droite et la lingula inférieure à gauche. Voilà. Bien. Merci. Alors, ça c'était pour l'examen clinique. Alors c'est bien aussi, pour terminer l'examen clinique, c'est de solliciter la toux pour savoir comment est la toux. Alors, vous pouvez, on va le voir tout à l'heure, mais on pourrait déclencher la toux comme ça. Voilà. Pour savoir si on a une toux grasse ou une toux irritative. Parce qu'une toux grasse, ce sont des sécrétions, et une toux irritative, c'est de l'inflammation. Grasse, c'est des sécrétions. Cái tiếng ho đờm thì nó là tiếng ho từ dịch tiết, còn cái tiếng ho khan ấy thì nó là từ cái biểu hiện viêm đầu, giai đoạn đầu ấy. Alors, quand vous recevez l'enfant à l'hôpital, il y a des examens médicaux qui sont faits, qui sont des examens paracliniques. Par exemple, il y a la radio. Alors, la radio pour une bronchiolite, c'est essentiellement de la distension et de la surcharge bronchique. Surcharge bronchique, c'est quand sur la radio, les vaisseaux et les bronches sont un petit peu plus opaques quand on les regarde. Tức là cái của viêm tiểu phế quản trên X-quang ấy thường là nó sẽ có hiện tượng ứ khí rất là nhiều và nó sẽ tăng áp của Mais sur c'est une surcharge bronchique.
Surcharge bronchique. Bronchique, Alors, c'est-à-dire que c'est plus vascularisé, il y a des sécrétions dans les bronches et on voit bien que la trame classique normale a quelque chose en plus. Vous voyez? Hein, mình phải xem lại thì hình như nó tăng áp cái động mạch liên quan đến phế quản sao? Et dans les Nhưng mà bronchiolites, hình ảnh trên X-quang dans này les đẹp. bronchiolites, surtout, ce qu'on voit, c'est qu'il y a trop d'air, les côtes sont horizontalisées, Thường, bởi vì là biểu hiện cái này trong đường không khí nó sẽ lại ứ khí rất là nhiều và cái xương sườn nó sẽ nằm ngang et le diaphragme abaissé, plat. và cái cơ hàm nó bị hạ thấp xuống ấy. Sur la radio également, il peut y avoir quelquefois une complication avec une pneumonie. Mà có thể dẫn đến biến chứng là viêm phổi. Et en amont, le pédiatre a prescrit la plupart du temps des antibiotiques. Và bác sĩ nhi sẽ có thể bác sĩ nhi hoặc bác sĩ phổi sẽ kê những cái kháng sinh cho trẻ. Mais bon, là on va voir un enfant qui a simplement une bronchiolite. Thực ra bây giờ chúng ta sẽ đi vào một cái trẻ mà bị viêm tiểu phế quản đó. Alors en examen paraclinique aussi, il peut y avoir les gaz du sang Trẻ có thể đã được làm khí máu pour savoir si quel est le taux d'oxygène dans le sang, chúng ta sẽ xem cái lượng oxy của trẻ trong máu. mais ça peut être aussi le CO2 dans le sang, la capnie. Chúng ta sẽ xem là CO2 nữa. On a également la possibilité de regarder à l'échographie, mais bon, ça ne se fait pas encore d'une manière courante. Có thể xem cả siêu âm màng phổi nữa, nhưng mà nó thì cái đấy thì không thông dụng lắm, không ít được làm được những trẻ này có thể là biến chứng. Alors il y a quelque chose qui ne se fait pas en clinique, parce que c'est très compliqué chez le nourrisson, c'est l'exploration fonctionnelle respiratoire. Có thể có cái đo chức năng hô hấp mà nó rất là béo bở. On peut le faire, mais c'est très compliqué. Tức là cái đo chức năng hô hấp ấy, đo các cái đường hô hấp giống như trên các cái thông số Il mình faut du xem có matériel. thể làm nhưng mà rất phức tạp. Il faut du matériel très sophistiqué, Có cái avec, thiết bị mà để làm cho trẻ nó rất là phức tạp et c'est très pénible pour l'enfant. và rất khó chịu cho trẻ. Voilà ce qu'on peut dire sur l'approche. Maintenant, on va aborder les techniques de drainage des voies aériennes supérieures. Ta sẽ xem đầu tiên là kỹ thuật là dẫn lưu và Alors, buồng thở phía trên ấy. il y a d'abord l'instillation et le lavage au sérum physiologique. Ta sẽ chuẩn bị là Lavage. cái chất rửa là cái dung dịch muối thực ra chín. La deuxième technique, c'est une technique qui s'appelle la DRP, c'est la désobstruction rhinopharyngée. C'est une technique de reniflement. Cái technique mà hút khí tiết là Ok. Et la troisième, ce sont les techniques d'aspiration. thứ ba là technique liên quan đến hút. Alors, d'abord, on va commencer avec le sérum phy. Đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu với cái thuật đầu tiên liên quan đến dung muối sinh lý. Regardez bien, sur les dosettes, il y a 10 ml, et donc 10 cc. Rồi, chúng ta sẽ xem đầu tiên là đây là một cái ống 10 ml ạ. Ta sẽ phải xem kỹ cái thể tích ạ. Et c'est du 0,9%. Nó là 0,9%, 9/1000 ạ. C'est-à-dire que c'est du sérum physiologique isotonique. Và chúng ta xác định được đây là cái dung dịch là nước muối sinh lý isotonic. Isotonique, ça veut dire que c'est pas un médicament. Rồi, và nó không phải là thuốc. Mais on peut avoir des solutés hypertoniques à 6, 7, 8%. Đấy. C'est possible. Nhưng mà chúng ta sẽ có thể làm mình normalement on utilise ça. Voilà, normalement on utilise ça. Les autres sont utilisés dans des maladies comme en Europe avec la mucoviscidose. Đấy. Là khoan đều giống bài thầy giảng rồi, tức là có thể sử dụng những cái dung dịch mà nồng độ cao hơn nhưng mà sẽ sử dụng những trường hợp mà sơ nang ấy, ở Việt Nam ít lắm, châu Âu thì nhiều. Mais là c'est très bien et ça suffit. Et en plus c'est un liquide. C'est ça qui est intéressant. C'est que ça soit un liquide. Đây là một C'est dung mieux dịch. qu'un aérosol. Một lần nó sẽ tốt hơn là sử dụng trong trường hợp này. Ok. Alors, comment est-ce qu'on va procéder? Với thằng trẻ có dùng một cái dung không kỹ. Il faut que la table de travail soit à la hauteur de votre bassin, Cái bàn làm việc sẽ ngang với lại cái xương chậu của bạn de telle manière à pouvoir être au-dessus de l'enfant. để mà có thể là thao tác tốt trên trẻ. Il faut absolument pas que l'enfant puisse bouger. Il faut pas qu'il bouge l'enfant.
À sẽ không được được Donc il faut le coincer comme ça et lui bloquer la main. không được để cho trẻ cử động ấy. Ví dụ Lui tourner la tête sur le đấy, côté. ngược lại sát người xong rồi cố định đấy, quay đầu ạ. Et dans cette position, l'enfant, il ne peut plus bouger. Và trong cái trạng thái này thì trẻ không thể cử động được, không thể là di động được. Pourquoi? Parce que Tại sao ạ? si avec sa main là, il l'enlève, il vient enlever, clac, avec ses ongles, il peut se griffer le visage, il peut se griffer l'œil, il peut se griffer la joue. Đó. On a eu des enfants qui se sont blessés parce qu'ils avaient des ongles trop pointus avec le réflexe d'agrippement du petit. Tức là trẻ mà không cố định tốt là trẻ sẽ bắt đầu đưa tay móng lên và cào có thể chảy máu luôn. Donc c'est pour ça qu'il faut bien tenir l'enfant. Đấy là vì sao chúng ta phải giữ thật là tốt trẻ. Alors, il faut que la tête... Đấy, Pardon. Một ngón tay cái. đấy, kéo sát người này. Xong là đây tay này giữ Một này. ngón tay cái để lên mặt Như này. đấy Đấy, ôm rồi hồn này. nhìn lên nhìn lên. Encore. Người Voilà. nghiêng Doucement, người doucement. đi, nghiêng cái Slowly, slowly. ngón tay cái này để ấn. Donc il faut... Trẻ là phải để đây. Tay phải trẻ để đây luôn ạ. Đi tay nếu không giữ thì nó không kẹp, không cào mặt thì Hmm? chân còn gãy nữa. Chân nó đạp. Chân đạp thì kệ, chủ yếu là Voilà, đạp faut thân bien là tenir, thân hein. này này. Il faut que la tête soit bien tournée. Chân đạp thì kệ đúng không? Quay, let's Chủ yếu là giữ thân. Avant les pieds, on s'en fiche. Quay, nó không quan tâm, chúng ta không quan tâm đến chân ạ. Tại nó không ảnh hưởng gì đâu, chỉ giữ thân. Après, vous allez prendre la dosette de sérum physiologique Tôi sẽ lấy cái dung dịch mà nước muối sinh lý ạ. Cái loại này may phong et vous allez instiller Dùng lại cái màu trắng. la dosette dans la narine supralatérale de l'enfant. Đấy, chúng ta sẽ xịt ạ. Et la narine du haut là. Cái ống phía cái lỗ phía trên đấy ạ. Vous allez instiller les 10 cc, les 10 ml. Chúng ta sẽ xịt 10 ml ạ. Voilà, après l'avoir... Nhưng mà mua loại màu trắng ấy, nắp trắng của năm này đâu. Thế nên là bác bảo là phải xem kỹ là đấy là 10 ml hay là không một cái loại mà Nắp trắng ấy. Et vous pouvez l'instiller toujours du même côté. Toujours du même côté. Comme tức ça. là chúng ta có thể chỉ cần làm trên một phía trên thôi. Từ mỗi phía trên. Et vous mettez tout, toujours, toujours, toujours. Et là, le sérum physiologique va sortir par la narine inférieure. Đấy. Nó sẽ đi ra khỏi cái lỗ Đấy. phía dưới. Hein? Là. Bon, bah là, ça passe pas, mais... Et donc, ça veut dire que le sérum phy, il va pas aller dans le pharynx. Tức là nó sẽ đi từ mũi này mũi kia chứ nó không đi xuống dưới đâu ạ. Có cần phải Ok. ấn cái này không nhỉ? Donc, alors, vous instillez toute la dosette. Ấn đâu nhưng mà Ok. Tất cả luôn. Là. ý là để chéo này nữa. Là, ouais. Nhớ sao cho vào lỗ mũi nữa được. Cho vào thôi. Après, Một lần. tout de suite, vous allez poser le pouce sur le plancher de la bouche. Tout de suite. Đấy, ấn tất cả. Le pouce sur le plancher de la bouche. Voilà. Et pour vous retourner la tête sur le côté. Sao bây giờ ông ấn để làm gì? Ấn để cho nó ra. Alors, pourquoi Tại sao on met le pouce sur le plancher de la bouche? Hình như là còn lại những cái gì là nó khịt Đấy là phía chúng sau ta hay đưa sao? cái tay xuống sàn của cái miệng ấy. C'est pour empêcher l'enfant de déglutir Để ngăn trẻ nuốt à? et c'est pouvoir récupérer avec des petites pressions sous le plancher de la bouche, récupérer les sécrétions au niveau de la bouche. Đấy, chúng ta sẽ lấy hết dịch từ phía miệng họng của trẻ ra. Mais il faut faire des petites pressions et avec ces pressions, les sécrétions vont passer de l'oropharynx dans la cavité buccale. Đấy. Và từ cái vùng hầu ấy thì nó sẽ đi ra phía trước của miệng và nó đi ra thì mình sẽ phải ấn những cái ăn, ấn miệng như thế này, ấn hút lên. Không, em chỉ ấn để cho nó không ngậm miệng lại hay sao? Bien sous le plancher de la bouche. Alors Hoặc là attention, lên nó không pas sur la mandibule Không phải là inférieure. ấn cầm đâu nhá, mà là ấn lưỡi. ấn Để làm gì? Đây à? Để cái dịch, tất cả những cái dịch phía trong hầu ấy mà nó đã xuống là nó sẽ đi ra đường miệng. là ấn bằng gốc lưỡi phải không? Juste en avant de ce qu'on appelle l'osioïde. Thực ra là sẽ ấn sàn lên để nó ngậm miệng lại. Đây, ngay vị trí này thôi. Không Cái phải là sàn này đẩy lên cho nó ngậm miệng lại được. Không phải gốc lưỡi ở trong đâu. Et donc l'enfant ne peut plus Cái ấn là déglutir. thì
Et donc ça va permettre de faire ấn cracher vào thì em bé les sẽ không vào sécrétions được miệng, nó sẽ et phải les hụt thịt cái recueillir. mũi này này và cái dịch nó không xuống vào, nó ở phía trên ấn này. hay làm gì, ấn hay làm gì để ngăn Để trẻ ngăn. hút vào Rồi thì cần gì và cái dịch đấy nó Cứ sẽ ấn ra thôi, đường miệng ạ. cứ ấn thôi, cứ ấn để cho nó hụt thịt ở miệng, ở mũi. Đi ra đường mũi và ra đường miệng ạ. Nó không đi xuống đường thở hay là đường Ấn liên tục thế. nuốt. Không phải, em phải giữ chứ, ấn giữ chứ. Đâu, ông ấy ấn giữ hay là ấn liên tục? Chị Đi khai sĩ sẽ đi không, vào- ông ấy em ấn Dites-moi les như questions. này này. Chị ơi, chị hỏi ấn giữ hay ấn liên tục? Sẽ on presse comme ça ou reste comme ça. Pression, relâchement, pression, relâchement. Cứ ấn rồi lại giả, ấn rồi lại Press, thả, ấn. relâche, press, relax. Ừ. Pourquoi? Parce que ça va créer une hyperpression dans à l'intérieur de la bouche entre la langue et le voile du palais et l'ogive palatine. Ce qui fait que les sécrétions, Đây là lưỡi, elles vont avancer c'est la langue. vers la sortie là. Là c'est la langue. Ouais, đây là Et lưỡi. la voûte palatine est là. Et les sécrétions se déplacent comme ça ou sur les côtés dans les Nó gouttières sẽ ấn để tạo latérales. tăng cái áp lực, ấn bên dưới đây, tạo cái áp lực để mà đây là cái lưỡi ạ, để mà cái dịch nó chảy ra hai bên hoặc là chảy ra phía trước. Ừ. Ấn tạo ra tăng cái áp lực để dịch nó không. Et alors, après, vous récupérez avec un mouchoir les sécrétions au niveau de la bouche. Nó sẽ đóng vào Theo cái hướng của mũi thôi, cái đấy. Theo cái hướng của mũi thôi. Thì Ok. Alors, maintenant, on va passer à la deuxième technique. nó sẽ đi qua mà La nó hiểu manœuvre. rõ chưa ạ? lúc ấn là để quay nằm ngửa lại đúng không phải là nghiêng. Không là Nằm nghiêng hay nằm ngửa? Đây, Ông ấy cho nghiêng nằm cho ngửa nằm này. ra mũi thôi, bây giờ sẽ Lúc nãy ông ấy quay ra cho nằm ngửa. On remet la tête droite. ngửa. cái mắt Comme Nằm ça. ngửa đây. Nhưng mà đầu tại sao thì đầu nghiêng mà? Không nghiêng ở lúc nhỏ mũi đúng không ạ? Còn lúc ấn thế này là nằm ngửa. Nó chảy ra qua cái Nhưng mà đầu không, tức là nằm ngửa rồi nhưng mà đầu vẫn nghiêng chứ. không có Đây, đây đâu thẳng đây này chị. nó nhẹ ra cho nó nghiêng. Nghiêng để nhỏ. Nghiêng để Xong là nhỏ. ngửa để ấn. Tout Sao simplement, lại c'est nghiêng plus ra để facile à đầu à? faire. Hình như thế đấy. C'est plus facile et pour l'enfant, plus confortable. về liquide và sóc chi. C'est possible. Mais après, c'est tout simplement plus confortable pour l'enfant. Après, vous choisissez le côté que vous voulez. Tức là nghiêng cũng được nhưng mà nằm ngửa này thì nó sẽ ấn dễ hơn và dễ chịu cho trẻ hơn rất nhiều. Thử đi. Khó cực. Từ gì nó toàn. It's easier like that. Nên là Dễ hơn, các bạn là dễ hơn. Wait. dễ hơn. Để thử cho con. Nghĩa là làm nghiêng Alors, après, on va aborder la technique de reniflement. đấy, cái kỹ thuật thụt thịt ạ. On appelle DRP. Mais bon, Voilà, retenez technique de de reniflement. Qu'est-ce que c'est? C'est une technique où on va faire souffler et derrière Đấy, thở reniflement. ra xong. Donc, Ấn cho nó ấn Ấn lúc ít vào chứ. Ấn vào. alors il faut faire souffler en appuyant Bây giờ sur cho- le thorax de l'enfant. Đấy, thở ra ấn. Quand vous avez fini de faire souffler, au moment où l'enfant va vouloir inspirer, vous allez venir bloquer le pouce sous la langue pour qu'il soit obligé de respirer que par le nez. Vậy. Tức là chúng ta sẽ ấn như thế vào cái thì bệnh nhân thở vào lúc mà trẻ thở ra nhá, ấn như thế này và cuối của cái thì thở ra như thế thì chúng ta sẽ ấn vào ở dưới cái lưỡi này để cho trẻ chỉ có thể thở ra bằng mũi thôi. hít vào bằng mũi chứ. Hít vào, xin lỗi, hít vào bằng mũi thôi. Thế cái này thì thả tay ra. Không giữ. Vẫn giữ tay ở đấy Tay thôi. em Sẽ sẽ để thả vào lỏng đấy thôi. Cái này thì thả lỏng quá chứ bởi vì Thả hết lỏng hết thì rồi mình ấn này. Nhìn này, nhìn bác làm này. Cái này, nhìn bác làm này. Đấy, cuối cái thì thở ra. Cái tay ấn nó sẽ ấn từ đầu thì thở ra đến hết thì thở ra hay là cuối thì thở ra? hết thì thở ra thôi. Hết thì Đây này, Đầu thì- thở cuối ra thì đây này, là- thở ra này xong cuối thì là cuối em thì thở ra bỏ là tay bỏ vào tay luôn. vào đây luôn. Em Em ấn đang hỏi lên tay tay ấn luôn. đầu thì của thầy là thầy sẽ ấn từ đầu thì thở ra đến cuối thì thở ra. Đúng rồi, chính xác. Đó là cuối thì thở ra thì bỏ tay này ra ấn này luôn. Ok? Et puis, lorsque les sécrétions vont passer dans l'oropharynx derrière, vous allez recommencer la manœuvre de pression de pompage. Này con. Này con. À la fin, vous faites 3, 4, 5 fois Chúng ta la làm 3 4 manœuvre. lần thế này ạ. Et vous, à l'oreille, vous allez entendre les sécrétions qui vont ronfler et s'écouler dans l'arrière-gorge, dans le pharynx. Đấy.
Et après, c'est là où vous Giờ cherchez. chúng ta làm 4 đến 5 lần ạ. Và khi đó chúng ta sẽ nghe thấy cái tiếng mà dịch tiết ở cái vùng phía đằng sau của họng ấy. Thì khi đấy chúng ta sẽ bắt đầu làm cái kiểu nó phụt phụt kịt đấy, chúng ta ấn mấy lần này. Nào. Đấy, phải công. D'accord? Puis après, vous récupérez ces glaçons. Đấy. Chúng ta làm những pháp phụt kịt như thế, ấn nhả công suất. Oui, Đấy. comme tout à l'heure. Ngay dưới lưỡi ạ. Thì chúng ta sẽ thấy dịch ra và chúng ta lau thôi. C'est une technique qui est très intéressante parce que elle se fait qu'avec les mains. Là cái thực đấy rất là đơn vị, rất là dễ, mình chỉ làm Ngửa cái cổ tay lên thôi. ấn, xong là ấn lúc đi lúc nãy, Không cần dùng xong lại tay hụt cuối, không cần kịp gì đi. ạ. Troisième technique. Mấy technique ba. Đây giờ là cái thứ ba. Ok, cái nhầm mũi không tính là technique. Mũi là người cam ra để ấn cái này, xong lại ấn cái này. Xong là Lúc khi nào ấn xong rồi như thế này nó xong rồi ấn. Ah non, les mains ne gênent ấn vừa pas. làm như này, thì xong Non. rồi ấn thôi. Quand l'enfant est tenu comme ça, il ne nous gêne pas. À tay, hai ngón Oui, tay mais- của bác để đây mà. On n'est pas obligé. Cái bát to thôi. Oui, mais on n'est pas obligé de lui bloquer les mains, c'est ce que je veux dire. Chúng ta không nhất thiết phải Mới để đấy. Mais de temps en temps, on a des enfants qui sont de vrais judokas et qui sont très forts, qui viennent nous arracher les mains. Donc alors eux, après, on leur bloque les mains comme ça, hein, ou comme ça plutôt. Voilà, et on fait comme ça. bình thường đấy không ra, nhưng có những trẻ hơi bị judo một tí. Strong little boy. Hơi bị judo một tí, nên là trong trường hợp đây thì Scratch chúng ta our sẽ phải giữ thế này. Xong rồi nhà giữ. Người nhà là bắt đầu cuốn cạnh cạnh của bác ấy, bác nói cho Đây này. Đặt hai tay lên được xong Hai tay rồi. luôn này. Không, nhưng mà bình thường cái động tác ấn ấy là bác ấn vào Ngực chứ. Ngực mà. cũng ấn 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 đủ là phó 2/3 giới thôi, bởi vì là chắc trong cái ai nhanh nhé, cái chậm của mình là nó thường có quy định 2/3 giới 2/3 trên. Thực ra Chứ bé nó nhỏ chỉ để một bàn tay là hết ngực Làm nó. đau cho tô vắt. Là, je suis toujours dessus, là. Regardez, là. J'appuie aussi sur le thorax en faisant ça, là. Tay mình ở hết. Je tiens les mains et j'appuie sur le thorax. Trước superior để stem thế năm. vậy chị nghĩ lực của bọn trẻ con này nó cũng chẳng mạnh đâu mà. Et maman trop petit. Va mettre va mettre où? Alors, c'est vrai que c'est bien d'avoir des mains. Et les enfants, elles sont petits aussi, alors. Hein, c'est pas... Je sais bien que quelquefois, oui, c'est bien d'avoir des grandes mains, mais bon. Va mettre tout là tô vắt. Ouais. Les mains, c'est toujours comme ça, voilà. Tay lúc nào cũng để thế. Et moi, quelquefois, j'ai de trop grosses mains et j'ai pas assez de place. Donc, j'essaie de... Mais si avec vos mains, la taille de vos mains, ça va très bien. Có thể tay tôi hơi to với cái đứa trẻ này, nhưng tay bạn này cũng ok. Để hết là lồng ngực luôn. Để trên các xương sườn của trẻ không? Alors, pour les voies aériennes supérieures, il y a aussi une troisième technique. Đây là cái technique thứ ba. C'est la technique avec l'aspiration avec une sonde. Cái kỹ thuật này thì đi kèm với một cái thiết bị là hút. Alors, en Europe, on a pendant très longtemps aspiré avec ça. Ở Pháp thì ở châu Âu thì chúng tôi đã dùng cái ống này từ rất lâu rồi. Alors, au tout début, on aspirait avec des sondes beaucoup trop longues. Phục hút Trop longues. lông. Oui. Vous voyez, ça. On prenait la distance entre la narine et le tragus de l'oreille. là. Mũi đến này tay. Autrefois, hein. Right. Faut bien le Đây là dire. ngày xưa. Tức là ngày xưa thì hút một cái ống rất là dài. Mais Máy nhỉ, hồi xưa là rút ra. ça descendait trop bas et on arrivait sur le pharynx. Right. Phải có mấy phút Ngày xưa thì hút rất là dài và trong trường hợp đấy thì nó sẽ xuống sâu xuống cái vùng họng luôn. Nó giống mình đo sông dạ dày đấy. Donc ça, c'est une technique qu'il faut plus faire. Đấy là một kỹ thuật bây giờ chúng ta không làm nữa. Parce que vous descendez la sonde sur une zone où il risque d'y avoir des réflexes nauséeux. Bởi vì dài như thế không chạm đến cái vùng mà kích thích luôn á. Si vous, on essaye de vous mettre une sonde comme ça, qui descend, ça va aussi vous entraîner des Bạn réflexes thì nếu nauséeux. mà cái đấy nó chạm vào hầu của bạn chắc chắn bạn sẽ nôn đấy. Les fosses nasales sont peu profondes. Cái vùng hầu mũi thì nó không sâu như thế đâu. Et on va s'arrêter, on va aller jusqu'à ce qu'on appelle le cavum. Chúng ta sẽ đi đến cái vùng gọi là cavum, cuốn mũi. Le cavum, c'est la zone où les deux fosses nasales convergent dốc lên xong đi ngang. au-dessus des pharynx.
Rồi. Ống đặt xong kiểu Nó là cái vị trí mà hai cái đường mũi vào xong nó chập với nhau và đi xuống một đoạn. Donc on va prendre la longueur entre la narine et la commissure externe de l'œil. Đấy, thì khóe mắt Comme ça. ngoài đấy. Ngày xưa thì đến tận tai thôi, bây giờ đến khóe mắt ngoài đấy. Et là, c'est la profondeur qui est adaptée pour les fosses nasales. Đấy, và nó là một cái chỉ đoạn ngắn thôi, nó phù hợp với cái đường mũi của trẻ. Alors, quand vous voulez aspirer les fosses nasales, il faut bien faire attention, c'est qu'il faut jamais forcer. Khi mà mình hút ở cái vùng mũi thì chúng ta luôn lưu ý nó không được quá mạnh. Et surtout, il faut bien placer la sonde pour que ne jamais avoir à forcer, parce que ça va passer tout seul si vous êtes au bon endroit. Tức là chúng ta sẽ tìm đúng hướng, bởi vì nếu chúng ta tìm đúng hướng thì nó sẽ tự trôi vào thôi, chứ không nhất thiết phải mạnh mẽ gì đâu ạ. Alors, sur quelques millimètres, Chỉ một vài mm đầu này, il y a une orientation vers le haut, puisque c'est le canal narinaire là. một vài mm đầu thì nó sẽ đi hướng Comme lên ça. trên ạ. Et au bout de 3 mm, Đến 3 mm này vous redressez thì nó pour sẽ đi être xuống. comme ça, bien Ở đây nó hơi đi lên một tí ạ. perpendiculaire. Voyez, À, Em sợ nhất là cắm ở mũi. bien đi qua 3 perpendiculaire. mm này rồi thì nó sẽ bắt đầu thẳng ngang ạ. Alors, être perpendiculaire, ça c'est la cloison nasale, ça c'est le plancher nasal. Tức là cái Eh bien, cuốn mũi đấy, la sonde, il faut qu'elle soit justement là, cái sông ấy ạ. au milieu, dans l'angle fait par la cloison nasale et le plancher nasal. Pourquoi? Parce que ici sur l'hypoténuse, il y a les cornets. Con đi. Cornets, vous savez, ces grandes surfaces cartilagineuses. dans le nez. Những cái sụn cuốn mũi ạ. Et donc il faut bien passer dans ce petit carré là, en bas, Entre des... voilà, entre la cloison. Alors, il faudrait faire un dessin. Just a minute. Tiens. Là, c'est la cloison. Thank you. La cloison nasale, le plancher, et là, les cornets. Ok? Đấy, hai bên mũi ấy. Et puis là, hop, les dents. Bon, donc là, la cloison nasale. Vous allez passer la sonde ici. À, cái sông ạ, cái sông Voilà. ở đấy ạ. Parce que si vous la poussez trop sur l'extérieur ou trop vers le haut, vous allez Nếu bạn tomber. đi vào trong quá nhiều hoặc là đi lên cao quá nhiều, đâm Voyez? vào trong là bạn đâm cái này. Il faut vraiment passer là. C'est au bon endroit. Et Nếu đi bien vào trong droit. thì đi vào cuốn mũi Et ở vous descendez giữa. comme ça, la sonde bien droite. Mais sans jamais forcer, ça passe tout seul. Đừng Il ne mạnh, faut pas agresser la muqueuse nasale. nó sẽ không thể làm tổn thương đến niêm mạc mũi ạ. Ok? Bien, merci. Après, vous pouvez aspirer. Donc, maintenant, en Europe, on essaye de développer, parce qu'on s'est rendu compte que même avec ça, c'était invasif et ça abîme l'épithélium nasal C'est avec ces cons. avec ces sondes. C'est Alors maintenant, on utilise autre chose. autre chose. C'est-à-dire qu'on met un embout en silicone qui se resserre. Alors normalement il y a un petit trou là. On le met au bout et on le met à l'entrée de la narine có quả bóng. et psh, on aspire comme ça. Cái đầu của nó cũng Oui, c'est vous qui me l'aviez montré l'autre jour là, il me semble sur, je sais plus qui, mais il y a au Vietnam des petits embouts en silicone. Nghe đến chỗ đấy là nó dừng thế nào C'est mình nhìn le cái silicone, c'est très bien pour la narine de l'enfant qui est très fragile. hình dung là đến cái độ Cái dài nó silicone chặn này nó lại. rất là mềm mại cho cái mũi rất là gọi là dễ tổn thương của trẻ. Hein. Alors, il y a aussi des seringues. On laisse dehors les silicones et on inspire. Alors, le silicone, quand on a la sonde silicone, on aspire, expiration. Non, là, c'est lorsqu'on met une seringue. On a aussi des seringues. Je vous l'ai montré en photo hier matin. Il y a des seringues
où on pousse du sérum physiologique comme ça, đẩy nó vào ấy. et après on peut réaspirer directement. Không nhất thiết phải đâm sâu vào giống như trên hình hôm qua thì giới thiệu ấy. Cái xi lanh mà đẩy vào Nhưng mà cái đấy là để rửa mũi đúng không ạ? Tất cả những này đều Không, tại vì hôm trước bảo là cái sông này ở bên Pháp nó còn có một loại là nó có một cái bóng ở trên đây. Hoặc là thầy nói như cái xi lanh nhưng mình không hiểu ý. Ý là thầy bảo là hôm trước bọn em học là có một cái loại cái cũng là hút thế này nhưng mà có một cái bóng ở trên đây và khi mà cho vào thì nó chặn cái gì ấy. Cho em không nhớ. thì để vào đây thôi, xong có xi lanh thôi. Không có xi lanh nữa, cái này là Cái cái này hút thì mà. dùng máy hút mà. Ừ đúng, cái này là máy hút. Thì phải dùng máy hút. Vâng, nhưng mà có một cái bóng ở trên đấy. Thì mình không đưa sâu vào nữa. Xong rồi cái này hút này mình cái hút đòn rãi bình thường thôi. Làm sạch thôi. Thì nó sạch xong. Những cái gì còn dính lại ở Hỏi mũi. thầy xem mà nếu mà dùng hút thì trẻ con thì dùng áp lực bao nhiêu? Cái đấy chứ nói đúng không? Đây là pression pour aspiration. Là cái này á. Cái này là cái bơm kim tiêm. Il faut que ce soit la plus faible Bơm vào possible. thôi chứ. Donc c'est à vous à l'oreille à entendre s'il y a une Bah, il y a déjà succion nous, qui le se fait correctement. Mais il faut pas- après ça dépend Thế de thì về l'appareil, hỏi c'est pour ça chị qu'il ấy faut xem nó có bien hút được l'entendre, không. mais il faut créer une inspiration. Et par exemple, l'aspiration qu'on peut faire à la bouche avec le tuyau, ça suffit largement. Áp lực của mồm hay là Petite dépression. Hút bằng miệng ấy chị là cái Pression này. négative faible. Bên kia hôm qua có một cái ảnh cái này hút bằng miệng. Có một ảnh. Ouais, même avec une machine. có thể dùng máy hoặc là Ah oui. dùng miệng. Ah oui, c'est pas nous qui allons aspirer là. hein. Hút miệng khó. Cái gì đâu đấy hút mà nói. Chúng ta không dùng cái nào. Vous regarderez sur les machines, sur les aspirateurs, il y a Cái des này nhà chị dépressions. cũng cái ống nhà chị nó cũng nhỏ hơn thế này. Chị nhưng mà Ý là dùng cái này thay Ouais, c'est ça là. Cái này là đẩy ở trên và hút ở dưới phải không ạ? Cái này là cái bơm kim tiêm hôm qua. Hôm qua chị có xem. thầy cũng bảo dùng cái này thì cái nghĩa này là- thay về cái kia được không? Không, cái này là lắp vào cái bơm 5 đấy ạ. Xong rồi rút nước muối ở đây bơm vào và rút lại được không? ý là dùng đẩy ở trên và hút ở dưới ấy ạ. Chị hỏi thấy không phải như thế. Hôm qua bọn em học Hút ở dưới là có nghĩa là bơm rửa là ở trên đúng không ạ? Có nghĩa là bơm vào rửa là cái lỗ mũi ở trên, xong rồi cho rút xuống cái lỗ mũi bên dưới để hút cái đấy ra. Hút cả hai mũi chứ. Không, một cái là đẩy phải một cái đẩy nước vào, một cái hút nước ra. Ý là bơm Bơm cái này là bơm, cái trên là để bơm. cho nó cái này nó chảy ra đúng không? Bơm vào xong cái mũi này thì Đấy là hút. Hôm qua thầy giảng thế. Ủa sao lại hút là hai có con đi rồi biết không? Ủa chứ bây giờ cho ở trên thì nó phải xuống ở dưới. báo con trẻ. Pour éviter d'abîmer la muqueuse. Không, mình đang nói theo nguyên lý khoa học các bạn. Xong kiểu đôi khi tiện tay ấy, em hút cả hai mũi nó sạch cả hai. Chả ai hút một mũi cho em cả. Em đã hút rồi em phải hút cả hai mũi. Em thấy hút cả hai mũi nó sạch. Thế chị em hút từng mũi một chứ em có hút cả hai mũi cùng một lúc đâu. En faisant quoi? Hay là cả hai? Alors, 14 giờ 32. on peut faire un peu ce qu'on veut, entre guillemets. Ce qui est important, c'est à essayer d'éviter d'aller trop à l'intérieur. Ça abîme les Mày đi muqueuses. hút ở đâu cũng được. Chưa. Quan trọng Có gì đâu. con bây giờ là biết hút mũi nào. Quan trọng gì đâu. Quan trọng là mày Quan trọng là Phải hút theo chiều, thuận chiều chứ. Có thuận gì cả, em cứ hút thôi, nó hết sạch là được. Bởi vì nó có ra đập xuống dưới đâu. Đúng rồi, nó sạch là được, nó có đây vậy. Ui, C'est fini. C'est ok? Voilà, très bien. Alors maintenant, on va faire les techniques de drainage bronchique Đấy, chúng ta sẽ bây giờ đến các cái kỹ thuật Thế dẫn vào bro. vùng khí quản, phế quản ạ. pour l'arbre bronchique. Alors, Cho cây phế on quản. va thì voir cần 4 techniques. có 4 kỹ thuật nhá. La première technique, Cái kỹ thuật đầu tiên ạ. c'est une technique qu'on appelle l'expiration lente prolongée. Cái kỹ thuật thở ra chậm đấy ạ. Et il s'agit de faire respirer l'enfant dans son volume de réserve expiratoire. Chúng ta sẽ hướng tới trẻ cái kỹ thuật hôm qua bác ấy hướng dẫn ấy, là kỹ thuật mà chúng ta sẽ bắt trẻ phải thở trong cái khoảng khí cạn chức năng ấy ạ. C'est important de bien savoir où est-ce qu'on travaille. Alors, on va bloquer, Giữ tự thở ra đấy ạ. Hít trong cái khoảng đấy. Xin lỗi. on va bloquer l'abdomen, Tôi mais, sẽ cố định lại. mais attention, sans appuyer, il ne faut pas appuyer. Voilà. Parce que sinon, vous allez augmenter la pression sur la veine cave inférieure. Chúng ta sẽ nếu mà chúng ta ép chúng ta sẽ tăng áp cái động mạch trụ bụng. C'est la main thoracique qui va faire le travail, si je peux dire. Vous la Chỉ có cái placez. tay ở lồng ngực chúng ta làm việc thôi ạ. Cái tay kia chỉ giữ thôi ạ. Alors, la main
sur le thorax, elle va abaisser le thorax jusqu'à la CRF. Chúng ta sẽ ấn cái lồng ngực của trẻ xuống đúng CRF, phase Alors, cap voilà. đến cái thể tích khí thở ra chức năng ạ. C'est le moment où vous ne pouvez pas aller plus loin avec le thorax. Đấy là cái ngưỡng chúng ta không thể ấn thêm được nữa. Et vous allez regarder la fenêtre là, entre les deux mains, ici. Et vous allez regarder Chúng ta l'enfant sẽ nhìn ở cái vị trí của giữa hai tay này. l'enfant qui va respirer avec son diaphragme. Và trẻ lúc đấy sẽ phải hô hấp với cái cơ hoành của trẻ. D'accord? Et vous allez laisser l'enfant respirer 4-5 cycles respiratoires. Cho nên để trẻ hít thở 4, 5, 6 lần gì đấy. Et l'enfant va respirer que dans le volume de réserve expiratoire. Và trẻ sẽ lúc đấy sẽ chỉ hít thở trong cái thể tích mà dự trữ thở ra thôi. Et vous bougez pas du tout les mains. Bạn sẽ giữ nguyên cái tay của bạn, không cử động gì cả. Vous laissez l'enfant respirer 4-5 fois, puis après, vous relâchez. Nó để trẻ hít thở 4, 5 lần xong chúng ta thả lỏng ra ra. Alors chez l'adulte, on bloque l'abdomen, c'est la même chose. Et on bloque le thorax. Alors j'inspire, je relâche et je bloque le thorax à la CRF, comme ça. Đấy, ở trẻ lớn thì Et chúng ta để après, tay như thế. je laisse mon diaphragme libre, qui travaille, mais le thorax, il ne bouge pas. Cơ hoành làm việc nhưng mà thì không cử động gì hết đâu ạ. Chỉ cơ hoành. Pour travailler en dessous de la CRF, il ne faut pas que le thorax se bouge. Em ấn xuống, ấn ngược. Sao Ấn mà như đến nào đoạn nó không thể ấn được nữa. không ấn ngược xuống bụng đâu, Không em làm bụng gì đấy. Em bụng lòi. Cả bụng cả. Không ép. Bụng không làm gì ép đâu, chỉ cần tay cố định thôi. Bụng là chỉ cố định nhưng mà cái ngực sẽ ấn xuống hết cỡ đúng không? Sau đấy là sẽ để nó thở. Để nó sẽ tự hoành. Đừng thở hoành thôi. Thế Thế thôi, cạn xong ra rồi rồi thả đấy, ra xong mình Đúng thả rồi, ra. thử Thở hết khí cạn 4-5 lần thôi. Oui, c'est bon. C'est bon? Ça, c'est la première technique. Đó là chị cảm giác này nó sẽ bị kẹt lại. La grande indication, Để em người lớn suốt này. c'est la bronchiolite du nourrisson. La bronchiolite. Indication, c'était Indication. C'est pour ça. C'est-à-dire que c'est la meilleure Ouais. technique avec celle qui va suivre Đấy. pour la bronchiolite. Đấy là cái kỹ thuật tốt nhất để mà cho trẻ bị viêm tiểu phế quản, nó ứ khí rất nhiều. Ứ rất nhiều. Cái này thì nào là bạn như là mình Cái này nó tên là cái gì nhỉ? Cái thử này nó tên là cái Không gì? tin được, không tin được. bao nhiêu phút? Bao nhiêu Xem không biết. Làm 4-5 lần rồi thôi. 4-5 lần là một C'est de la clinique. Em bé sẽ thở C'est-à-dire 4-5 que lần. l'enfant, xong quelquefois, lại il va thở se mettre ra. à tousser. Đấy là xong một lần. Donc vous allez changer de technique. Mais vous faites jamais la manœuvre plus de 4-5 fois. Après, il faut passer à une deuxième manœuvre. Vous voyez? Bạn có thể tức là trong Enchaîner les cùng một manœuvres. seong thì bạn có thể làm mấy technique. Thì cái này bạn làm 4-5 lần rồi đấy, xong bạn chuyển sang technique khác. De toute manière, une séance globale, ça ne doit pas dépasser un quart d'heure. 10 minutes, un quart d'heure. Tức là mỗi seong chỉ kéo dài 10-15 phút thôi. Bạn sẽ kết hợp tất cả những cái kỹ thuật đấy trong một cái seong đấy. Parce que le bébé se fatigue. Đấy, đừng kéo dài quá 10-15 phút vì trẻ rất là mệt. Hein? Chắc một ngày không được gì đó. Nghe tắc nghe. Không biết là seong bao nhiêu. Alors, c'est bien sûr très important. Si l'enfant il est très pris, il faut faire plusieurs séances par jour. Il vaut mieux faire des séances plus courtes, mais plus souvent dans la journée. Surtout s'il a des gaz du sang qui sont pas bons. Nếu mà cái SPO2 của trẻ ổn ấy, thì chúng ta làm tức là mỗi cái seong chỉ rất là ngắn 15 phút, chúng ta làm nhiều lần một ngày, nhiều nhất có thể thôi, chả giới hạn gì cả. Bởi vì còn nó sẽ tốt hơn việc là chúng ta làm 30 phút nhưng chỉ làm một lần thôi. Kiểu Ok? làm tối đa có thể thôi. Thì sẽ Alors, không dùng người làm. Cái này nó là cái gì? Maintenant, on va faire la deuxième technique. La deuxième technique, Kỹ thuật thứ hai ạ. c'est une Thở ra technique, chậm nào. Thở ra chậm kéo dài. c'est une technique où on va faire souffler l'enfant sur toute sa capacité vitale. Ouais. Vous voyez la différence? Chúng ta sẽ kỹ thuật thứ hai, chúng ta sẽ làm cho trẻ thở ra trong cái khoảng là cái dung tích sống ấy, CV ấy. Còn lúc nãy là làm cho cái dung tích thở ra, dự trữ thở ra, còn bây giờ là dung tích thở ra, CV. Alors, il y a toujours la main abdominale, la main thoracique. Luôn luôn để tay như thế. L'enfant inspire, il inspire jusqu'à la CPT. Không, cái thở ra, em nói nhầm đấy, luôn luôn là cái đoạn đầu em nói nhầm, chỉ một câu đầu tiên nói nhầm, nhưng đoạn sau đều là dung tích dự trữ thở ra.
Không, ý chị nhá, cái Thì- Dự trữ thở ra. thở ra tức là nó cuối. Nhưng mà lúc thở ra hết này thì là cái thở bằng sức này. sẽ thở trong cái Là nhưng mà cái dung tích cạn thì sao? Cái gì nhỉ? Cạn chức năng thì sao? Không, mình chưa đến cái đoạn đấy bởi vì là nó chỉ thở trong cái đoạn dung tích dự trữ thở ra, tức là thở ra bình thường, không chỉ thở ra nữa là sử dụng các cái cơ hấp phụ ấy, đấy là dự trữ thở ra. Còn Qu'est-ce nếu mà qu'elle comprend pas, cái cạn đấy thì sao? chưa xử lý. Nhưng mà ý là làm sao mà biết là lúc nào thì đến cái đoạn đấy? Ép luôn không thấy ép một nữa. Qu'est-ce qu'elle Thế comprend thế pas nào? aussi? Em nghĩ không phải là Không. Volume réserve. Tức là chị không biết được cái nào là capacité. tức là ví dụ thở ra hết không réserve. cái cạn đấy là tức là thở ra hết rồi. thở gắng sức rồi, dùng hết các cơ rồi, nhưng mà nó không hợp lý là sao? C'est juste dans le. Đấy, thì là sao biết là dùng cái đấy? Mình chưa đến kỹ thuật. Tức là cái này còn trước đúng không? Nó vẫn đang còn khí để có thể thở ra nữa hả? Aller jusqu'à le volume réserve. Ở trong này phải xem đấy. Ép rồi. Mấy hôm đi học. Nhưng mọi người tại sao lại viêm tiểu phế quản lại cạn ứ khí? Phế quản nó có thấp. Bởi vì viêm tiểu phế quản nhiều nó giống C'est l'explication. La première technique là.